Với bề dày kinh nghiệm 25 năm và luôn đứng trong top đầu ngành sản xuất dây cáp điện, công ty trách nhiệm hữu hạn Tâm Chiến Tachiko với công nghệ hiện đại bậc nhất theo tiêu chuẩn châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc đã cho ra đời những mẫu mã sản phẩm mang thương hiệu Hoa Tung, Nikhan, Casing, tạo ra sự khác biệt bởi chất lượng theo tiêu chuẩn IEC TCVN, dẫn điện tốt, cách điện an toàn, bền đẹp với thời gian. Quy trình sản xuất được áp dụng theo hệ thống quản lý chất lượng ISO 9001:2015, cam kết chính hãng, nguồn gốc xuất xứ rõ ràng. Đặc biệt, sản phẩm được bảo hành đến 20 năm, được Thủ tướng Chính phủ trao tặng danh hiệu Giải thưởng Chất lượng Quốc gia năm 2018, tạo niềm tin cho người tiêu dùng và tự hào đẳng cấp thương hiệu Việt. Uy tín chất lượng là sự tồn tại của công ty.